호찌민에서 150km 정도 떨어져 있는 베트남 남부 지역에 위치한 꺼욱게. 농업이 성한 지역으로 다양한 열대 과일이 생산되는 곳이기도 합니다. 멀리서 오토바이 한 대가 들어오는데요. 양쪽 바구니에 뭔가를 가득 싣고 있습니다. 저기 안녕하세요. 저 죄송한데 요게 뭘까요 지금? Em cái này là cái gì đấy hả em? Cái này là chuối sáu quả chị. To nhất Việt Nam luôn á. 와, 무슨 바나나가 아이 팔뚝보다 두껍습니다. 게다가 무거울 뿐 아니라 길이도 상당한데요. 야, 이렇게 압도적인 크기가 사람들의 이목을 끌면서 최근 베트남 SNS에서 화제가 됐다고 합니다. Một quả này nó khoảng gần 1 kg. Dạ. Một nãy đây thì khoảng mười mấy cân. 담당 PD가 직접 들어보는데요. 이 바나나 보이세요? 우와, 세상에 이렇게 큰 바나나 처음 보네. 무거워. 이야, 우. 이 거대한 바나나의 정체가 뭘까요? Cái chuối này là em thu hoạch ở vườn của em. Bây giờ chị đi thu hoạch với em nha. 그럼 어떻게 수확되는지 따라가 봤습니다. 농장에 나무를 너무 빽빽하게 키우고 있어서 차가 못 들어가기 때문에 오토바이만 출입 가능하다고 하네요. 이곳이 바나나를 키우고 있는 농장입니다. 거대 바나나는 세계에서 가장 긴 바나나로 최근 베트남에서 주목받는 품종 중 하나입니다. Quầy này đốt được luôn nè. Đốt luôn. Đốt rồi. 수확 시기가 된 바나나를 발견하고 바로 작업에 들어가는데요. 따는 방법이 의외로 간단합니다. 바나나가 달려있는 가지를 작업하기 쉽게 구부린 뒤 송이를 자르기만 하면 끝입니다. 그럼 어떤 상태의 바나나를 수확하는 걸까요? Nhìn cái da nó, chị nhìn cái da nó căng này nè, nó tròn trái nè, là mình đốn được. Còn nó còn gân như vậy thì chưa đốn được. 수확한 바나나를 자세히 보니 정말 커 보이는데요. 일반 바나나를 잘라 크기를 비교해 보기로 했습니다. Bình thường thì so với một quả chuối tai họa nó kích thước nó khá chênh lệch. Vậy thưa chị là nó to hơn quả chuối bình thường gấp khoảng 6 lần và trọng lượng nó có thể lên tới là 7-8 lần hoặc là 10 lần. 그럼 이번엔 무게를 달아볼까요? 한 송이에 9kg이 넘습니다. Nó giá trị kinh tế cao hơn chuối bình thường gấp vài lần. Với lại mình có thể trồng một cách dễ dàng hơn chuối bình thường. 그런데 이상한 건 수확을 할 때 바나나 열매만 따는 것이 아니라 나무 전체를 베어버린다는 겁니다. 이유가 있을 것 같은데요. Dạ, cây chuối nào thì nó cũng chỉ có một hoài thôi. 그리고 나서 다시 살펴보니 이 나무도 저 나무도 모두 열매가 하나씩만 달려 있습니다. Dạ không chị, tại vì chuối này mình chặt mình để dọn để phần này nó nuôi phần chú con. Chú con nó nuôi để mau lớn lên để có thể mình chặt cái bứng phần này để mình làm cái giống. 바나나 나무는 한 번만 수확이 가능하기 때문에 수확을 마친 나무는 잘라내고 새로 돋은 순을 잘라 다시 심습니다. Dạ đúng rồi, tại vì trồng đúng khoảng cách và phần trồng đúng khoảng cách thì nó có đầy đủ chất dinh dưỡng cho cây phát triển. 이렇게 새순을 심으면 다시 8개월에서 9개월 후에 수확이 가능하다고 합니다. 작업자들이 다시 바나나를 찾아 나섭니다. 그런데 이게 보통 일이 아니라네요. 같은 시기에 심어도 자라는 속도가 제각각이고 열매가 하나씩만 맺히다 보니 찾는 일부터가 큰일이랍니다. Cái này cũng còn nhỏ chưa đốn được. Thì
vườn mình rộng nên để đi tìm chuối này mình phải mất cả ngày luôn. Rồi mình đi vườn như vậy thì trưa nắng nên nó rất là mệt. Cái này còn nhỏ quá, cỡ 1-2 tháng nữa mới đốn được. Cái này để lại. Như giờ cái này cũng cỡ để cỡ 1-2 tháng này mới đốn được. 농장의 규모는 10,000제곱미터, 35도가 넘는 뜨거운 날씨에 바나나를 찾아 걸어 다니는 것이 여간 힘든 게 아닙니다. 또 그렇게 돌아다녀도 하루에 수확할 수 있는 바나나는 고작 10송이 정도밖에 안 된다네요. Dạ, nhiêu đây khoảng 100 kg, khoảng 100 cân. Thì nó đơn giản thôi, mình nhìn là mình biết cái nào đốn được rồi. Nhưng mà mình đi tìm nó rồi thu hoạch rồi vận chuyển vô nó mệt. 작업자가 방금 수확한 바나나를 오토바이 옆에 달린 바구니에 넣습니다. 어딜 가려는 걸까요? Em đem đi ra dựa, em bán ngoài dựa. 보통 수확한 당일에 판매가 이루어지는데요. 수확량이 많지 않다 보니 대부분 동네 소매점에 전량 납품한다고 합니다. 15분 정도 거리에 있는 작은 과일 가게에 도착했습니다. Đem chuối cho bà nè, 5 kg. Rồi, người ta đặt trước tôi 4 quầy. Tôi đem tới đây 4 quầy rồi tôi lại đi giao cho chỗ khác nữa. Cái tiền trả cho này phải không? Rồi trả con 500. Rồi, cảm ơn. Mua được bán đắt lắm. Mua cái này đắt. Cái này nấu ăn nó ngọt lắm. Quấn lấy dây quấn đàng hoàng rồi mình mới nấu. 생과일로도 많이 판매하지만 가공품으로 만드는 곳이 있다고 해서 찾아왔는데요. 뭘 만들고 있는 걸까요? Giờ em đang tiến hành gọt làm chuối sấy. 이 동네에서 유일하게 수제 바나나 칩을 만드는 곳이라고 합니다. Một phần thì số lượng chuối gặp nhiều nó nhiều quá chị. Nó nhiều quá thì một phần là em giao cho khách sỉ em bán ra nữa. Rồi còn dư nhiêu thì khách đặt làm chuối sấy thì em làm thêm nữa. 껍질을 벗긴 후 얇게 써는데 질감이 꼭 생감자 같다고 하네요. Dao này chuyên để bào chuối cho nó mụn chị, cho nó giòn. Mình sấy lên cho nó giòn. Này em đặt đó chị. Đặt người ta làm. 일정하고 얇게 썰기 위해 채칼 형태로 칼을 만들어 사용한다고 합니다. Không, nó mỏng với nó không có đủ độ dày để mình chiên lên nó giòn. Dày quá thì nó cứng, mỏng quá thì mình ngào lên nó nát hết trơn. 오늘 작업할 분량은 총 40kg 정도 되는데요. 빠르게 손질을 마무리한 후에 물기를 빼고 바로 기름에 넣어 바삭하게 튀겨냅니다. Này nếu mà em chiên xong tầm 20 phút đó chị, 10 phút đến 20 phút cho nó giòn. 그런데 이게 여간 고역이 아닙니다. 습하고 더운 날씨에 100도가 넘는 기름 앞에 서 있다 보면 금세 땀이 줄줄 흐른다고 하네요. Ở ngoài trời giờ là đang là 40 độ, đứng gần chảo gán vậy rất là nóng, nó bốc hơi lên nó nóng, rất là mệt, rất là cực. 바스락거리는 것이 소리만 들어도 벌써 맛있어 보이는데요. 이제 마지막 공정, 바나나 칩에 달콤한 맛을 입히는 작업입니다. Cho nước đường vào, bắt đầu mình bỏ chuối vô, rồi sên lên cho nó ráo là đóng gói đường. 드디어 수제 거대 바나나 칩이 완성됐습니다. Rồi ăn thử đi. 맛이 어떨까요? 그러니까 설탕이나 이런 거 안 넣고 그냥 튀겨서 그런지 몰라도 바나나 향은 있는데 달지 않고 맛있어요. 튀겨내면 양이 3분의 1로 줄어서 꽤 많이 튀겨야 하는데요. 완성된 바나나 칩은 보통 500g 단위로 포장해서 판매하고 있습니다. 때맞춰 바나나 칩을 주문한 손님이 작업장에 도착했습니다.
chuối sấy tại thường làm tại gia đình nên chuối sấy này rất là ngon nên là tôi đến đây mua. Dạ, cái này tôi không cần đi bán nhưng mà người ta đặt lên nhà em lấy ạ. Bye bye. 그날 오후 다시 바나나 농장을 찾았습니다. 오후 작업을 나갈 준비가 한창인데요. Vậy đó chị là xuồng này để mình thu gom dừa ngoài vườn vô á chị. 사실 이곳에선 거대 바나나와 함께 코코넛도 키우고 있습니다. Tại vì mình trồng dừa thì mình sẽ không có trồng được cái cây khác, mình chỉ trồng chuối là được. Đây cây chuối nó nhỏ. 코코넛을 따는 작업이 본격적으로 시작됐습니다. 코코넛 나무는 최대 30m까지 자라기 때문에 긴 장대를 들고 수확을 하는데요. 장대 끝이 좀 특이해 보이네요. Quấn lại tới đây là mình chừa một phần thôi, mình chừa khoảng 1 gang cái móc này ra để mình móc được trái dừa. 갈고리가 달린 장대를 이용해 코코넛을 수확합니다. 그런데 작업자가 수확한 코코넛을 열심히 흔들더니 소리를 확인한 후 분류를 합니다. Sáp để bào khô đá luôn. Rồi, có một trái sáp. 왁스 코코넛이 뭘까요? Cái kia là bán 150.000, còn cái này bán 20.000. Tại vì nó thịt nhiều hơn, cơm nhiều hơn, ngon hơn. 그런데 겉만 봐선 구분이 안 됩니다. Mình lắc mình nghe cái nước của nó là nó sẽ đặc hơn là cái nước. Trái này thì nước nhiều, còn trái kia nước nó ít. Trái này cơm nó cứng nhắc rồi, còn trái kia là lấy muỗng múc ăn luôn. 이게 일반 코코넛이고요. 이번엔 왁스 코코넛입니다. 신기하게도 소리가 거의 들리지 않네요. 왁스 코코넛이 맞는지 바로 확인에 들어갑니다. 아직은 잘 모르겠는데요. 왁스 코코넛 워터는 이렇게 걸쭉하다고 하네요. 야, 진짜 신기하다. 그에 비해 일반 코코넛 워터는 거의 물 같은 형태입니다. 확실히 농도 차이가 납니다. Cây dừa này là cái cây dừa nó dạng như là nó đột biến gen, nó không phải là cây dừa bình thường. 왁스 코코넛은 워터뿐 아니라 과육도 부드럽고 당도가 높아 훨씬 비싼 가격에 판매된다고 합니다. 다시 코코넛 수확이 재개됐습니다. 수확한 코코넛은 왁스 코코넛과 일반 코코넛을 구분한 뒤에 무슨 이유인지 물에 던져 넣습니다. Dạ, tại vì nó dễ thu gom á chị. 코코넛은 워낙 무거워서 보트를 이용해 한 번에 대량으로 옮긴다네요. 그래서 수로가 꼭 필요한데 농장 가운데 있어서 일할 때는 불편한 점이 많다고 합니다. Có đường kênh vận chuyển dừa thì nó cũng tiện lợi, nhưng mà đi ra đi vô thì nó cũng mệt. 하루에도 골백 번씩 수로를 왔다 갔다 해야 합니다. 그런데 이때 저런 빠지는 일도 다반사라네요. 집 빠진 거예요? Em ơi, bị ngã rồi à? Dạ. Thỉnh thoảng cũng ngã xuống nước. 오늘 수확한 코코넛을 보트에 올리고 이제 이동합니다. Hôm nay thu hoạch được khoảng 500 trái, nó khoảng 800 kg. Nếu hôm nay em bán thì được khoảng 5 triệu. 작업자들이 오후 내내 수확한 코코넛을 배에서 내린 후 한 곳에 모아놓습니다. 더운 날씨에 작업을 하다 보면 갈증이 많이 나는데요. 이럴 땐 또 코코넛만한 것이 없다고 하네요.
작업을 마친 후 마시는 코코넛 워터는 그야말로 꿀맛입니다. Cái quả dừa này tôi tự trồng cho nên là nó rất là ngọt, rất là mát. 오늘 일을 모두 마치고 집으로 돌아왔습니다. Dạ. Đây là con em, đây là vợ em. 위엔 씨는 농장 안에 집을 짓고 가족들과 함께 살고 있습니다. Em ở đây là để dễ quản lý về chăm sóc vườn, là ở xa thì mình đỡ phải mất công đi. 어느덧 저녁 시간입니다. 요즘 식사 준비는 주로 위엔 씨가 맡고 있다고 합니다. Tại vì vợ tôi còn bận giữ con nên không có thể nấu ăn được, nên tôi phải tự nấu ăn. 오늘의 저녁 메뉴는 뭘까요? 먼저 돼지고기와 건두부를 볶고 오늘 수확한 바나나의 껍질을 벗겨 준비합니다. Em đang chuẩn bị nấu món chuối ôm với thịt ba chỉ. 베트남 사람들이 자주 해먹는 음식이라는데요. 볶은 재료에 바나나와 채소를 넣고 물을 부어 5분 정도 끓여내면 구수한 거대 바나나 삼겹살탕이 완성됩니다. 이번엔 바나나를 찌려고 하는데요. 왜 묶는 걸까요? Đây, nếu mà mình không cuột á, thì khi mình luộc á, là trái chuối nó sẽ bị nở ra. 묶지 않으면 과육에 물이 스며들어 질척거리고 맛이 없어진다네요. Chuối này thì mình luộc lên nó sẽ có vị ngon hơn và khác với những cái loại chuối khác hơn. 거대 바나나는 익히면 떫은 맛은 사라지고 당도는 올라간다고 합니다. 드디어 바나나 돼지고기 탕부터 삶은 바나나까지 거대 바나나로 만든 푸짐한 저녁상이 완성됐습니다. Dạ, ăn cơm nè. Dạ. 일을 마치고 준비하다 보니 식사가 좀 늦었습니다. 이거 진짜 맛있어 보이는데요. 찐 고구마 같은 비주얼인데 이 굉장히 달다고 하네요. 아빠가 정성 들여 키운 바나나라 그런지 아이들과 아내도 맛있게 먹습니다. Chuối đá quả ở đây thì được trồng nhiều nên là chuối nấu, chuối chiên hay là nấu canh gì cũng đều rất ngon. Dạ, cũng vất vả lắm nhưng mà vì cuộc sống mình cũng phải cố gắng và làm quy mô lớn hơn và làm công việc này tốt hơn hiện tại bây giờ.